ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên chiến hạm Missouri giữa vịnh Tokyo, Nhật Bản ký văn kiện đầu hàng. 6 năm và 1 ngày sau khi Hitler xâm lược Ba Lan, Thế chiến thứ hai chính thức khép lại. Không ai biết chính xác bao nhiêu người đã chết, không ai biết tên người đầu tiên ngã xuống hay người cuối cùng trút hơi thở. Nhưng họ, những con người vô danh, mới chính là câu chuyện thật của cuộc chiến. Không phải là những chiếc xe tăng khổng lồ không thể tiến lên, không phải là những phi cơ gãy cánh trên bầu trời, không phải là những con tàu chìm trong đại dương. Chiến tranh là con người, là những người mặc quân phục và cả những người không, là dân làng, là thành phố, là người lạ hóa thành đồng minh và hàng xóm hóa kẻ thù. Trong suốt 6 năm và 1 ngày ấy, địa ngục đã tồn tại ngay trên mặt đất. Nhưng điều ít ai nhớ là địa ngục đó không hẳn bắt đầu ở châu Âu, và chiến tranh cũng chưa từng thật sự kết thúc sau năm 1918. Sau cuộc tắm máu của Thế chiến thứ nhất, thế giới tưởng rằng hòa bình đã trở lại. Nhưng khi những người làm hòa rời đi, súng đạn vẫn chưa im tiếng. Nga rơi vào nội chiến, Trung Quốc chìm trong hỗn loạn, Tây Ban Nha bốc cháy trong xung đột. Các đế quốc lại bắt đầu mở rộng. Từ năm 1935, Ý chiếm Ethiopia. Năm 1937, Nhật tiến vào Trung Quốc. Và năm 1938, Đức nuốt chửng Áo. Khắp nơi, đói nghèo, thất nghiệp và hận thù trở thành mảnh đất màu mỡ cho những kẻ độc tài trỗi dậy. Thế giới bước vào một vũ điệu nguy hiểm, nơi mọi người tin rằng mình đang tìm kiếm hòa bình, nhưng thật ra chỉ đang tiến gần hơn tới vực thẳm. Và rồi, một cuộc xâm lược nữa bắt đầu. Lần này, toàn bộ thế giới sẽ sụp đổ. Ngày 1 tháng 9 năm 1939, tiếng Đại Bác nổ vang trên bầu trời Ba Lan, một chương đen tối mới của lịch sử loài người được mở ra. Ngọn lửa ở châu Á, sự kiện Lư Câu Kiều. Trước khi châu Âu rung chuyển bởi tiếng Đại Bác Đức Quốc xã, một ngọn lửa khác đã bùng lên ở phương Đông. Một ngọn lửa mang tên sự kiện Lư Câu Kiều, Marco Polo Bridge, gần Bắc Kinh, ngày 7 tháng 7 năm 1937. Ban đầu, đó chỉ là một vụ chạm súng nhỏ giữa lính Nhật và lính Trung Quốc, một xung đột cục bộ ở ngoại ô Bắc Kinh. Nhưng nó đã mở màn một chuỗi bi kịch sẽ lan khắp thế giới. Sau sự kiện Lư Câu Kiều, quân Nhật cáo buộc lính Trung Quốc đã bắt cóc một tên lính của chúng và chúng đòi lục soát từng nhà, nhưng chính quyền Trung Quốc không cho phép. Trong đêm mù sương, một phát súng vô danh vang lên. Không ai biết ai nổ súng trước, nhưng chỉ sau vài giờ, chiến tranh đã bắt đầu. Lúc ấy, Tưởng Giới Thạch, nhà lãnh đạo của chính phủ Trung Hoa Dân Quốc, cố gắng tìm một giải pháp hòa bình. Ông ta tuyên bố rằng Trung Quốc sẽ tìm kiếm hòa bình, nhưng nếu bị dồn ép, sẽ chiến đấu đến cùng. Tình thế không còn lối thoát. Ngày 17 tháng 7 năm 1937, Trung Quốc tuyên bố quyết tâm kháng chiến chống Nhật. Nhật Bản đã chờ đợi cơ hội này. Lấy cớ vụ Lư Câu Kiều, họ phát động một cuộc xâm lược toàn diện. Chỉ trong vài tuần, Bắc Kinh và Thiên Tân lần lượt thất thủ. Chiến tranh Trung Nhật chính thức bước sang quy mô toàn diện. Khi không có sự giúp đỡ từ Anh hay Mỹ như kỳ vọng, Tưởng Giới Thạch tuyệt vọng tuyên bố Trung Quốc sẽ kháng chiến đến cùng. Một sĩ quan Trung Quốc ghi trong nhật ký, pháo binh Nhật nã dữ dội như muốn san bằng núi non, thổi bay cả biển cả. Ngày 13 tháng 12 năm 1937, thành phố Nam Kinh, thủ đô chính phủ Trung Hoa Dân Quốc khi đó, bị quân Nhật chiếm đóng. Và tại đó, một trong những trường đẫm máu nhất của lịch sử nhân loại bắt đầu. Người ta gọi nó là thảm sát Nam Kinh. Không ai biết con số thật sự của thảm sát Nam Kinh. Hàng chục nghìn, nhiều ước tính có thể lên tới hơn 200.000 đến 300.000 người bị giết chỉ trong vài tuần. Xác chết bị ném xuống hố chôn tập thể, người sống bị chôn vùi khi còn thở, phụ nữ bị cưỡng hiếp, hành hạ rồi sát hại, thi thể bị ném xuống sông Dương Tử đến mức nước đổi màu. Một sĩ quan Nhật viết, trên chiến trường, tôi dẫm lên xác người mà không còn cảm giác gì cả. Tim tôi đã hóa thú. Một tướng lĩnh Nhật ở Thượng Hải từng nói, chúng ta có thể làm bất cứ điều gì với bọn sinh vật này. Câu nói ấy đã mở cánh cửa cho sự tàn bạo vô giới hạn. Đó là bộ mặt thật của chủ nghĩa quân phiệt Nhật Bản, một hệ tư tưởng tin rằng dân tộc mình vượt trội và có quyền thống trị châu Á. Từ đó, bạo lực không còn là hệ quả mà trở thành công cụ chính trị. Ngày nay, các nhà sử học đều thống nhất rằng những hành động ấy không phải là cơn điên ngẫu nhiên, mà là kế hoạch có chủ đích. Bộ chỉ huy Nhật muốn xé nát trái tim Trung Quốc.
bằng máu, bằng lửa và bằng nỗi sợ. Trong cơn hỗn loạn ấy, Trung Quốc tàn hoang, làng mạc bị thiêu rụi, dân thường trở thành người tị nạn. Ước tính, từ năm 1937 đến năm 1945, khoảng 15 đến 20 triệu sinh mạng đã mất đi trong toàn bộ cuộc chiến với Nhật. Thế giới nhìn đi nơi khác. Châu Âu bận với xung đột của riêng mình. Nhiều nhà sử học cho rằng cuộc chiến ở châu Á từ 1937 đã trở thành phần mở đầu của Thế chiến thứ hai. Và khi phương Đông cháy đỏ, phương Tây vẫn còn ngủ yên. Không ai biết rằng ngọn lửa ấy sớm sẽ lan sang toàn bộ hành tinh. Bóng tối đang đến. Châu Âu trước cơn bão. Khi Trung Quốc còn chìm trong khói lửa, châu Âu cũng đang trượt dần vào vực thẳm. Sau thất bại cay đắng của Thế chiến thứ nhất, nhiều quốc gia kiệt quệ, chia rẽ và sợ hãi. Chính trong nỗi sợ ấy, một người đàn ông đã xuất hiện, Adolf Hitler. Năm 1933, Hitler được bổ nhiệm làm thủ tướng Đức. Một năm sau cái chết của Tổng thống Hindenburg, hắn tự xưng là Führer, lãnh tụ tối cao. Dưới bàn tay sắt, nước Đức hồi sinh trong cơn mê cuồng dân tộc. Và thế giới vẫn còn mệt mỏi sau cuộc chiến trước, chọn cách ngoảnh mặt đi. Không một viên đạn nào được bắn ra khi Hitler đưa quân chiếm lại vùng Rhineland vào ngày 7 tháng 3 năm 1936, khu phi quân sự theo Hiệp ước Versailles. Năm 1938, hắn nuốt chửng Áo sau sự kiện Anschluss trong sự hò reo của đám đông. Và chưa dừng lại, hắn quay sang đòi vùng Sudetenland, nơi có cộng đồng người Đức tại Tiệp Khắc. Lúc này, thế giới vẫn còn tin vào hòa bình. Thủ tướng Anh Neville Chamberlain bay đến Munich, mang theo một ảo tưởng rằng đàm phán có thể ngăn chiến tranh. Đó là thời kỳ mà lịch sử gọi là chính sách xoa dịu. Ông trở về trong tiếng hoan hô của công chúng, giơ cao tờ hiệp ước và nói: chúng ta đã mang về hòa bình cho thời đại của mình. Nhưng hòa bình ấy chỉ tồn tại trong ảo ảnh. Bởi chưa đầy một năm sau, Hitler xé bỏ mọi cam kết. Hắn chiếm trọn Tiệp Khắc, một đòn giáng thẳng vào niềm tin của thế giới tự do. Như Churchill từng nói, người xoa dịu là người cho cá sấu ăn, với hy vọng nó sẽ ăn mình sau cùng. Thế giới đã tự du ngủ bằng lời hứa hòa bình. Nhưng trong bóng tối, bánh răng chiến tranh đang quay. Tháng 3 năm 1939, Đức tiếp tục leo thang. Quân đội tiến vào Bohemia, Moravia, cho thấy rằng không còn giới hạn trong tham vọng của Hitler. Từ đó, không còn nghi ngờ gì nữa, cơn bão đã hình thành. Và khi những đám mây đen tụ lại trên bầu trời châu Âu, không ai biết rằng chỉ vài tháng sau, lịch sử sẽ nổ tung. Ngày 1 tháng 9 năm 1939 đang đến gần, và thế giới sẽ sớm rơi vào hỗn loạn mà không một ai có thể ngăn lại. Khi hiệp ước bị xé tan, xâm lược Tiệp và Ba Lan. Tháng 3 năm 1939, chỉ vài tháng sau lời hứa không mở rộng lãnh thổ, Hitler ra lệnh cho xe tăng tiến vào Praha và chiếm Bohemia, Moravia. Không một phát súng nổ. Tiệp Khắc, quốc gia từng tin vào những cam kết hòa bình, sụp đổ chỉ trong một đêm. Thế giới nhận ra quá muộn rằng hòa bình đã bị bán đứng. Nhượng bộ một lần, Churchill từng nói, chỉ khiến kẻ xâm lược đòi hỏi nhiều hơn. Và đúng như thế, sau Tiệp Khắc, Hitler quay sang Ba Lan. Hắn gọi đó là vấn đề cuối cùng của nước Đức. Nhưng đằng sau những lời tuyên bố ngoại giao là một kế hoạch hủy diệt có chủ đích. Tham mưu trưởng quân đội Đức Franz Halder ghi trong nhật ký: ý định của Führer là tiêu diệt và xóa sổ dân tộc Ba Lan. Bộ máy tuyên truyền Đức bắt đầu hoạt động. Đức dựng các vụ tấn công giả ở Gleiwitz để lấy cớ. Những tờ báo, bản tin và phim ảnh liên tục phát đi thông điệp: Ba Lan khiêu khích, Ba Lan tấn công biên giới Đức, Ba Lan đàn áp người Đức. Tất cả đều là dối trá có chủ đích. Rạng sáng ngày 1 tháng 9 năm 1939, lúc 4 giờ 45 phút sáng, tàu chiến Schleswig-Holstein khai hỏa vào pháo đài Westerplatte, phát súng đầu tiên của Thế chiến thứ hai. Không tuyên chiến, không cảnh báo, Đức tấn công từ 3 hướng cùng lúc. Gần 1,5 triệu binh sĩ Đức, 60 sư đoàn, 6 lữ đoàn, 9.000 khẩu pháo và súng, hơn 2.700 xe tăng, hơn 2.000 máy bay, ập vào Ba Lan, quốc gia chỉ có khoảng 400 phi cơ lỗi thời. Người dân kinh hoàng nhìn lên bầu trời, nơi máy bay Đức trút bom xuống thành phố Warsaw. Trên bầu trời, Warsaw cháy rực. Trong vòng chưa đầy 3 tuần, khoảng hơn 20% thành phố bị san phẳng. Bệnh viện, nhà thờ, trường học, không nơi nào được tha. Ngày 25 tháng 9, ngày thứ hai đen tối,
cuộc không kích lớn nhất lịch sử thời đó diễn ra. Hơn 400 máy bay ném bom của Luftwaffe dội 560 tấn bom xuống Warsaw, biến thủ đô Ba Lan thành địa ngục. Chiến thuật mới của Đức có tên là Schrecklichkeit, chiến tranh khủng bố. Hitler ra lệnh, đội quân đầu lâu của ta được tạo ra để giết không thương tiếc tất cả đàn ông, phụ nữ và trẻ em gốc Ba Lan hoặc nói tiếng Ba Lan. Ngày 3 tháng 9 năm 1939, Anh và Pháp tuyên chiến với Đức. Tuy vậy, Anh và Pháp vẫn không chi viện đáng kể và để mặc Ba Lan chống đỡ quân Đức. Lời tuyên chiến vang lên, nhưng không có đạn nào được bắn. Khi Warsaw thất thủ, âm nhạc cuối cùng vang lên trên sóng radio là bản hành khúc tang lễ của Chopin, một biểu tượng cho quốc gia đã ngã xuống. Thế chiến thứ hai chính thức bắt đầu, và nhân loại bước vào thời kỳ tăm tối nhất của lịch sử. Tội ác và giai đoạn đen tối ở Ba Lan. Khi khói lửa ở Warsaw còn chưa tắt, một cơn ác mộng khác đã bắt đầu lan rộng khắp Ba Lan. Dưới bàn tay của Heinrich Himmler và bộ máy SS, chính sách đàn áp tàn bạo được thi hành. Trong vùng chiếm đóng của Đức, Heinrich Himmler, lãnh đạo lực lượng SS, ban hành mệnh lệnh tàn bạo, phải cô lập đám Do Thái này vào các khu ổ chuột, dịch bệnh sẽ làm phần còn lại. Chính sách diệt chủng bắt đầu. Những khu ghetto mọc lên khắp nơi, nơi hàng triệu người Do Thái bị nhốt, bị đói, bị tước đoạt nhân tính. Trẻ em lê bước trên phố với đôi mắt rỗng, người già gục ngã trên vỉa hè. Bên ngoài, quân SS hành quyết dân thường, xóa sổ từng ngôi làng, từng họ đạo. Chỉ trong vài tháng, số người Do Thái dưới Ách Đức lên đến hơn 3 triệu. Ba Lan trở thành phòng thí nghiệm của chủng tộc học, nơi con người bị đo sọ, phân loại và kết án chỉ vì huyết thống. Một người Đức từng chứng kiến đã viết, khi ta tin rằng mình thuộc về giống nòi thượng đẳng, ta có thể làm mọi điều. Cuộc diệt chủng đầu tiên của Thế chiến bắt đầu ở đây. Hàng chục nghìn người bị xử bắn trong chiến dịch Intelligenzaktion, cuộc thanh trừng có hệ thống nhằm xóa sổ giới trí thức và lãnh đạo Ba Lan. Tại Bydgoszcz, Penica, Pomeri và hàng trăm thị trấn khác, tiếng súng hành quyết vang vọng giữa cánh đồng. Cả một dân tộc bị bóp nghẹt trong im lặng. Và khi Hitler duyệt binh giữa đống tro tàn ở Warsaw, thế giới vẫn chưa hiểu rằng đây mới chỉ là khởi đầu. Tội ác sẽ còn lan rộng, vượt qua biên giới, vượt khỏi trí tưởng tượng của loài người. Chiến tranh mở rộng. Mùa xuân năm 1940, trong khi châu Âu vẫn ngỡ rằng chiến tranh đang tạm dừng, Hitler đã chuẩn bị bước đi tiếp theo. Mệnh lệnh mang tên chiến dịch Weserübung tấn công Đan Mạch và Na Uy được ban ra rạng sáng ngày 9 tháng 4 năm 1940. Không lời cảnh báo. Từ biển khơi, từ bầu trời, tàu chiến, xe tăng và lính dù Đức đồng loạt đổ bộ. Đan Mạch thất thủ chỉ trong 6 giờ chiến đấu. Na Uy chống cự trong hơn 2 tháng, rồi cũng bị khuất phục. Người Anh và người Pháp cố gắng phản công ở Trondheim, nhưng chiến dịch nhanh chóng hóa thảm họa. Dù có ưu thế về quân số, lực lượng đồng minh vẫn bị đánh tan. Quân Anh phải sơ tán 38.000 quân, hơn 4.000 không bao giờ trở về. Dù thắng, Đức phải trả giá đắt, mất gần nửa số tàu khu trục. Cuộc xâm lược khiến Hitler hiểu rằng, để chinh phục Anh, hắn cần làm chủ bầu trời trước khi vượt biển. Và trong khi châu Âu rúng động, ở nước Anh, một cơn địa chấn chính trị đang xảy ra. Sau thất bại ở Na Uy, Thủ tướng Neville Chamberlain mất tín nhiệm. Ông từ chức ngày 10 tháng 5 năm 1940. Giữa bầu không khí hoang mang, Winston Churchill, người từng bị xem là kẻ hiếu chiến, được chỉ định lãnh đạo chính phủ. Một chính khách khắc nghiệt, nói năng cộc cằn, nhưng được sinh ra cho thời khắc này. Trong bài phát biểu đầu tiên trước Quốc hội, ông nói, tôi chẳng có gì để dâng hiến, ngoài máu, gian khổ, nước mắt và mồ hôi. Chiến tranh đã tìm thấy người đối đầu xứng đáng. Cùng lúc đó, ở phía Nam, Benito Mussolini, kẻ đã lên nắm quyền ở Ý từ năm 1922, cảm thấy bị bỏ lại phía sau. Nhìn thấy Đức gặt hái thắng lợi, hắn tuyên bố, thật nhục nhã khi khoanh tay đứng nhìn người khác viết nên lịch sử, muốn dân tộc vĩ đại, ta phải ném họ vào chiến tranh, dù phải đá vào mông họ. Ngày 10 tháng 6 năm 1940, Ý bước vào cuộc chiến, một sai lầm định mệnh. Còn ở Moscow, Stalin vừa xâm lược Phần Lan trong mùa đông khốc liệt năm 1939-1940. Quân Hồng quân Đông gấp 10, nhưng thua thảm hại trước những người Phần Lan bọc trắng giữa tuyết. Thất bại của Liên Xô khiến Hitler tin rằng gấu Nga yếu hơn ta tưởng. Một suy nghĩ sẽ thay đổi toàn bộ cục diện chiến tranh sau này. Thế giới đang mở rộng chiến tuyến.
mọi lục địa dần bị cuốn vào cơn bão sắt thép và lửa đạn. Và ở trung tâm, một người đàn ông hút xì gà, chuẩn bị cho cuộc chiến sinh tử của nước Anh. Sự sụp đổ của Pháp và phép màu Dunkirk. Ngày 10 tháng 5 năm 1940, cùng ngày Winston Churchill chính thức trở thành Thủ tướng Anh, Hitler phát động cuộc tấn công lớn nhất lịch sử châu Âu hiện đại. Tên của nó là Blitzkrieg, chiến tranh chớp nhoáng. Khoảng hơn 3 triệu lính Đức, cùng hàng nghìn xe tăng và phi cơ tràn qua biên giới Hà Lan, Bỉ và Luxembourg. Cơn bão thép cuộn trào không thể cản nổi. Trong vài ngày, Hà Lan bị đánh sập. Rotterdam hóa cho bụi chỉ sau một trận oanh tạc. Blitzkrieg không chỉ là chiến thuật quân sự, đó là vũ khí tâm lý. Nó khiến đối phương hoảng loạn, mất tinh thần trước khi súng ngừng nổ. Các thị trấn Bỉ cháy rực, người dân hoảng loạn tháo chạy. Trong nhật ký của một sĩ quan Đức ghi, chúng tôi tiến nhanh đến mức không kịp đếm xác người. Ngày 12 tháng 5, quân Đức vượt sông Meuse, xuyên thủng phòng tuyến Pháp tại Sedan, nơi từng là biểu tượng thất bại của Pháp năm 1870. Các đơn vị phòng thủ được coi là an toàn, sụp đổ chỉ sau vài giờ. Trong vòng một tuần, quân Đức đã tiến sâu hơn 300 km, cắt đôi tuyến phòng thủ đồng minh. Quân Pháp và Anh bị bao vây, dồn về phía biển, thành phố cảng Dunkirk. Ngày 24 tháng 5, khi chỉ còn cách Dunkirk chưa đầy 25 km, Hitler bất ngờ ra lệnh dừng tiến công. Các tướng lĩnh Đức kiệt sức, xe tăng cần tiếp tế. Hitler tin rằng không quân Đức, Luftwaffe, có thể tự mình tiêu diệt kẻ thù. Nhưng hắn đã sai. Kỳ tích Dunkirk bắt đầu. Từ ngày 26 tháng 5, hàng trăm tàu chiến và hơn 860 tàu dân sự, từ du thuyền, tàu đánh cá, đến thuyền buồm nhỏ, lao ra biển, hướng về bờ bắc nước Pháp. Họ đi trong mưa đạn, kéo từng người lính về nước. Trên bầu trời, bom Đức rơi xuống như mưa, nhưng tinh thần con người không gục ngã. 338.000 binh sĩ đồng minh được giải cứu, vượt xa mọi hy vọng ban đầu. Trên bãi biển, lính Anh xếp hàng, nhìn về phía khơi xa, nơi cờ Anh tung bay. Họ không thắng, nhưng cũng không thua. Họ vẫn còn sống. Churchill gọi đó là một phép màu của sự can đảm. Nhưng cũng cảnh báo, chiến tranh không được cứu bằng việc rút lui. Chiến tranh chỉ được cứu bằng chiến thắng. Paris thất thủ ngày 14 tháng 6 năm 1940. Một tuần sau, ngày 22 tháng 6, Pháp đầu hàng. Hitler đến thăm thành phố trong im lặng, nhìn tháp Eiffel. Rồi nói, không cần diễu binh, cuộc chiến này còn lâu mới kết thúc. Pháp sụp đổ, Anh đứng một mình. Phía bên kia eo biển Manche, người dân chuẩn bị cho trận chiến sinh tử. Thế giới nín thở, chờ đợi trận chiến nước Anh. Chiến trường mở ra. Ngày 14 tháng 6 năm 1940, Paris thất thủ. Những đoàn quân Đức hành quân qua đại lộ Champs-Élysées trong im lặng, không một viên đạn, không một kháng cự. La Marseillaise, bài ca nước Pháp im bặt. Quốc gia từng được xem là pháo đài của tự do đã quỳ gối. Một tuần sau, Pháp ký hiệp định đầu hàng. Còn Hitler, trong chiếc áo mưa xám, lặng lẽ dạo qua nhà hát Opera, Khải Hoàn Môn và Trocadero. Paris nằm dưới chân hắn, im lặng và khuất phục. Khi có người hỏi về lễ duyệt binh chiến thắng, hắn chỉ đáp, không cần diễu binh, cuộc chiến này còn lâu mới kết thúc. Sự sụp đổ của Pháp thay đổi toàn bộ bản đồ thế giới. Các cảng Pháp giờ nằm trong tay Đức, thu hẹp quãng đường của tàu ngầm U-boat đến Đại Tây Dương. Từ đó, máu sẽ tràn ra cả trên biển. Và giữa đống tro tàn, chỉ còn nước Anh đứng vững. Trên các bến cảng, thanh niên đăng ký nhập ngũ, nông dân cầm súng, và trên bầu trời, những phi công trẻ chuẩn bị cho trận chiến lớn nhất đời mình. Cùng ngày, tướng Charles de Gaulle phát đi lời kêu gọi từ London. Pháp đã mất một trận, nhưng không mất cả cuộc chiến. Tại Hạ viện, Churchill đứng lên trước Quốc hội, giọng khàn đặc vì thuốc lá nhưng dày như thép. Trận chiến nước Pháp đã kết thúc, trận chiến nước Anh sắp bắt đầu. Kẻ thù sẽ không dừng lại. Chỉ cách Anh 30 km là đội quân mạnh nhất hành tinh. Nếu nước Anh gục ngã, bóng tối sẽ bao trùm toàn thế giới. Nhưng từ những tàn tro của Dunkirk, một ngọn lửa mới đã được thắp lên. Ngọn lửa của lòng dũng cảm, của sự kiên cường và của niềm tin rằng tự do không bao giờ chết. Chiến trường mở ra. Trận chiến sắp tới sẽ không chỉ là cuộc chiến của vũ khí, mà là cuộc chiến của ý chí con người. Một kỷ nguyên mới bắt đầu, và thế giới đang chuẩn bị bước vào giai đoạn khốc liệt nhất của lịch sử nhân loại. Hồi chuông của nhân loại.
Từ cây cầu ở Bắc Kinh đến những con phố đổ nát ở Warsaw, rồi bãi biển Dunkirk phủ đầy khói và máu, toàn bộ thế giới đã bị cuốn vào một chuỗi bi kịch không thể đảo ngược. Không ai trong số những người sống ở năm 1939 có thể hiểu rằng họ đang bước vào cuộc chiến tàn khốc nhất trong lịch sử loài người. Một cuộc chiến không chỉ chia rẽ các quốc gia, mà xé nát linh hồn con người. Những bản nhạc hành quân, những lời tuyên thệ, những bài diễn văn ngập tràn niềm tin. Tất cả chỉ là lớp vỏ mỏng che phủ một thực tế kinh hoàng. Đằng sau mỗi bản đồ chiến sự là hàng triệu sinh mạng nhỏ bé, những đứa trẻ mất cha mẹ, những người vợ hóa góa phụ, những người lính chết trong im lặng, không bia mộ, không tên. Chiến tranh không chỉ là sự va chạm của các cường quốc, mà là sự sụp đổ của nhân tính. Từ Nam Kinh, Warsaw đến Rotterdam, máu con người đều có cùng màu đỏ. Và trong mỗi tiếng nổ, thế giới lại mất đi một mảnh của chính mình. Thế chiến thứ hai chưa hề bắt đầu bằng một tuyên ngôn oai hùng. Nó khởi nguồn từ những sai lầm, sự sợ hãi và lòng kiêu ngạo của con người. Một hiệp ước bị xé bỏ, một kẻ độc tài được dung túng, một thế giới chọn cách im lặng. Rồi im lặng biến thành bom đạn, sợ hãi biến thành thảm sát. Và lịch sử, một lần nữa, đòi lại cái giá của sự thờ ơ. Ngày 1 tháng 9 năm 1939, thế giới rơi vào bóng tối. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, thế giới mở mắt giữa đống tro tàn. Giữa hai mốc ấy, hàng chục triệu người đã chết, và nhân loại học được một điều: không ai chiến thắng trong chiến tranh, chỉ có người sống sót. Những tiếng còi báo động đã tắt, nhưng hồi chuông của nhân loại vẫn còn vang vọng. Nó nhắc ta nhớ rằng mọi bi kịch vĩ đại đều bắt đầu từ những điều nhỏ bé mà thế giới đã bỏ qua.